Bác Huy xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. À, có những cái vấn đề mà mình không có biết anh chị. Xong rồi khi qua đó thì thật sự khi đến khách sạn, hướng dẫn cũng không có biết, hướng dẫn cũng không có nói cho mình đâu. Vì chị có nói rằng là các anh chị thường thường người Thái họ có những cái văn hóa gọi là những cái gọi là gì, cái tâm linh mà khi mà các cái nghi thức khi nhận phòng mình chỉ nghĩ là vậy thôi các anh chị, mình nghĩ là vậy thôi, nhưng mà mình không nghĩ là tại sao lại thấy tại sao là nghi thức này mà người Thái phải làm. Chẳng hạn như là anh nói là người Thái thôi chứ anh không có nói, còn mình thì đến thì mình trong cái tư tưởng là nhập gia tùy tục mà các anh chị, nhập gia tùy tục, cho nên là mình phải làm, phải theo cái văn hóa người ta làm sao thì mình làm vậy, chứ mình không hiểu rõ. Thì ngày thứ nhất á, thì anh chỉ nói rằng là khi anh chị nhận phòng thì anh chị cứ thứ nhất là đến, đúng không, là phải gõ cửa 3 cái trước, xong rồi mới đưa chìa khóa. Ở đây hồi giờ mình đến đây thì không phải chìa khóa là chìa khóa phòng kia anh chị. Mà giờ mình thấy ở khách sạn là tất cả các khách sạn trong cái chuyến tour mà 5 ngày 4 đêm á, thì tất cả các khách sạn là tầm 3 sao rưỡi đến 4 sao trở lên, có nghĩa là tất cả điều khiển bằng từ hết các anh chị. Ngay cả cái bàn điều khiển cũng vậy, điện muốn mở cái gì đó là sẽ có cái hộp, cái box như thế này nè, ở trên cái phần chỗ cái giường mình á, nhấn là tự động nó điều khiển hết tất cả mọi thứ. Điện nó sẽ qua cái box như vậy. Trong một cái cọng dây có chút xíu, mình thấy cọng dây chạy xuống chút xíu xong đó, thì anh nói là mình gõ cửa cốc 3 cái, xong rồi mở cửa ra. Mở cửa ra không phải là nhào vô liền, mà mở cửa ra rồi đứng né qua cái bên mà cánh cửa mở đứng né một bên, xong rồi một chút xíu để rồi mới đi vô, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là khi vào thì đôi giày đút vô, nhưng mà hướng luôn luôn hướng ngược, để cái đôi giày mũi hướng ra, chứ đừng để mũi hướng vô cái giường, để mũi hướng vô phòng. Mình cứ băn khoăn, nhưng mà phải trong tư duy là phải nhập gia tùy tục mà các anh chị, cho nên là mình mới bắt đầu, mình mới cũng làm theo. Thì mọi người đều có ok hết, nhưng mà có những sự việc như thế này. Ngày thứ hai, thứ ba mới dần lần mò theo để hỏi chuyện các hướng dẫn viên. Thì tại vì cái đoàn của mình là có hướng dẫn viên người Việt, hướng dẫn viên người Thái, người Thái gốc Việt, cho nên nói chung là nói tiếng Việt cũng hiểu và đương nhiên cái hướng dẫn viên người Việt thì không nói gì hết, nhưng hướng dẫn viên người Thái thì nói, tại vì ảnh đến xứ sở của ảnh mà anh phải nói, cho nên là khi mà nói như vậy thì mình hỏi những có hướng dẫn viên phụ nữa các anh chị, thì mới nói rằng là bởi vì đa số những khách sạn mình đến thường nó sẽ có những cái, nói chung là có người đã khuất, và để mà cái khách sạn nào mà các anh chị thấy thờ ở đó có vị thần bốn mặt hay là tứ diện các anh chị, thì các anh chị sẽ thấy là vị thần này là người Thái rất tin, các anh chị rất tin vị thần bốn mặt. Anh ta dẫn chứng ra rất là nhiều cái mà vị thần bốn mặt giúp anh ta, chẳng hạn như là giúp người Thái. Trong chuyến bay có một chuyến bay là cái đứa trẻ đeo cái bức tượng vị thần bốn mặt, mà trước đó là đứa bé đó nó tới nước ngoài, nó tới Thái Lan. Thì cái lúc mà người đầu tiên mà cái vị sư
đang làm cái lễ chú, đang đọc câu chú cho cái tượng Phật 4 mặt đó, dưới làm cái gì á, rất là nó liên quan tới một cái vị sư mà thiền người ta đốt thiền đến mức họ tu luyện đến mức mà khi mà hỏa táng người ta không có cháy hết các anh chị, mà giờ có tóc lại mọc ra, chết rồi nhưng mà tóc cứ mọc ra đó. Thì cái bàn tay của vị sư đó có 4 ngón tay bị mất, trong 4 ngón tay đó có xá lợi, thì một trong 4 ngón tay đó cứ mỗi ngón tay đó sẽ có cái xá lợi để nạm vô cái tượng Phật, cái tượng 4 mặt đó các anh chị. Thì một trong cái ngón tay đó có nằm trong cái tượng Phật mà đứa bé lấy, đứa bé nó nghịch đó. Khi mà sư làm lễ thì cũng cái lúc mà nhà sư đang làm lễ đó, đúc tượng Phật đó, thì bé nó mới chạy tới, mới cầm mới giật lấy cái vị sư đó, người ta mới hốt hoảng la lên. Thì vị sư nói nhìn cái tướng bé đó rồi mình nói là không phải chỉ đơn giản bây giờ tôi đang niệm chú tới giờ này đâu, đúng ra là hồi đó cũng trưa rồi. Mà vị sư nói thường tôi không bao giờ, các anh chị thấy rồi đó, tôi biết sẽ có như vậy cho nên tôi đang ngồi đợi. Đây chính là đứa bé này cần phải đeo cái tượng này, để đứa bé này sẽ gây nguy hại cho rất nhiều người, cho nên cần phải đeo cái tượng này để mà hãm bớt. Thì người Thái mới tin điều đó và đưa cho đứa bé, mới để cho đứa bé đó mới để cho đứa bé đó mang cái tượng Phật. Và đương nhiên đứa bé đó trong một hành trình chuyến đi đi qua nước khác với cha mẹ, thì trên chuyến bay đó gặp tai nạn hoàn toàn luôn các anh chị. Cái bay cất cánh và bị lỗi kỹ thuật và máy bay bị rơi. Thì trong cái chuyến bay đó là tất cả mọi người đều chết, duy nhất có một đứa bé còn sống, và chính là đứa bé mà vị sư đã trao cho cái tượng Phật đó. Thì rõ ràng khi mà đứa bé đó đi ra khỏi Thái Lan, đi vào một quốc gia khác, thì gây ra bao nhiêu cái vấn đề đó thì người dân Thái mới quá tin. Còn rất nhiều cái câu chuyện mang tính tâm linh mà người Thái có liên quan đến vị thần 4 mặt của họ, cho nên người ta gọi là Phật 4 mặt. Có người nói Phật 4 mặt, nhưng mà mình nhìn cái hình đó thì không phải là vị thần thì đúng hơn, người ta gọi là thần 4 mặt, thần Rama. Thì người ta tin vào vị thần này, cho nên là nếu mà cái khách sạn nào mà có vấn đề gì thì sẽ được đặt cái vị thần đó. Vì vị thần đó là sẽ giúp cho sự phát triển, phồn vinh, tiền tài, danh vọng, công ăn việc làm, rồi an tâm chân. Nói chung là người ta tin hoàn toàn vào vị thần này, sẽ giúp cho người ta thoát qua những cái nạn như vậy đó. Cho nên là để sẽ chấn cái khách sạn nào mà có vấn đề thì sẽ chấn cái đó. Mà khách sạn nào thường có vấn đề thì thường người Thái đã thấy vậy thì họ sẽ không bao giờ ở hết các anh chị, mặc dù nó rất là sang trọng. Vậy tất cả các khách sạn điều khiển bằng thẻ từ các anh chị, bằng thẻ từ, rồi tất cả điều khiển bằng là box control hết, chứ không còn là các cái công tắc như các anh chị thấy. Nó là dạng timer, là dạng nhấn, chứ không phải công tắc cơ như mình thấy là ngắt nguồn điện trực tiếp, mà nó phải qua những cái bộ cảm ứng đây được qua bộ cái controller các anh chị đã bấm thôi đó. Thì nói như vậy để cho anh chị thấy rằng là cái khách sạn tại sao nó sang như vậy, mà đoàn của mình đi với cái chi phí rất là thấp. Trong đó nghe hướng dẫn viên nói rằng là cái giá tiền của giá tour là giá vé máy bay đã chiếm hết 70% rồi, chỉ có 30% chi phí cho ăn ở thì cái quá thấp. Mà trong khi đó là cái phòng ở đây là cao nhất là phòng 2 giường đó. Một cái phòng mà maximum của nó là 2 giường, là một phòng có thể là một giường đơn, hoặc là một giường đôi và một giường đơn đó. Thì nếu phòng double thì sẽ có một cái giường đôi và một giường đơn. Còn nếu phòng bình thường single thì một cái giường đơn các anh chị, 2 giường đơn đó, chứ không có phòng nào nhiều hết. Mà cái số lượng của mình đi của đoàn của mình là hơn 30 người, mà nếu anh chị cái chi phí 30% cho 4 đêm ở khách sạn thì không thể. Tại sao nó rẻ vậy? Mà trong khi đó khách sạn chuẩn 3 sao đến 4 sao các anh chị đó. Nó 3 sao rưỡi cho nó quá, tại vì nó các thiết bị có nè, có bồn tắm nè khách
khách sạn mà các sao nó thấp thì đâu có bồn tắm đâu. Khách sạn có bồn tắm nè, roominer tự động nè, điện điều khiển tự động nè, ha, có tivi nè, nói chung tủ lạnh, rồi có cái gọi là cái security box các anh chị, cái hồ hùng vĩ. Mình tại vì kể câu chuyện mà nó liên quan tới tính tâm linh là phải chọn giờ khuya mới kể, nó mới tâm linh nữa các anh chị. Em lên giờ này. Đó. Thì mình kể lại cái vụ việc là tại sao phải tuân thủ các cái quy định mà sau khi mình đi thuê khách sạn các anh chị, các cái văn hóa tâm linh. Thì mình mới dẫn dắt câu chuyện này, mình đang kể câu chuyện đó vậy. Thì ngay cả cái bốc nữa các anh chị, những khách sạn mà dưới 3 sao, những khách sạn không sang trọng thì nó không có cái này, nó không có cái bộ mà nói chung là mình gọi là cái két đựng trang sức đó, các anh chị. Người ta hay gọi là cái két đựng trang sức đó, các anh chị. Khó bằng mã số đó. Đó thì những khách sạn mà không có cái đó là dạng chuẩn thấp, còn khách sạn mình đang ở là chuẩn rất cao. Mà tại sao chi phí nó rất rẻ? Thì ra là khi mà hỏi thì lúc đó người ta mới nói là người dân Thái họ tin tâm linh lắm. Những khách sạn như vậy là thường thường là có vấn đề. Nó thẳng là ma các anh chị. Dễ nuôi dơ cho hiểu. Có những cái mà không giải thích được, hiện tượng tâm linh không giải thích được, cho nên người Thái họ rất là sợ và họ không bao giờ thuê. Cho nên giá khách sạn rất rẻ. Mà những như vậy thì dành cho những cái tour như vậy là hợp lý, họ mới có cơ hội để cạnh tranh giá cả thị trường. Mình được hưởng, nhưng mà nếu mình không có tuân theo thì mình sẽ bị có vấn đề. Thì như thế này, khi mà nói chung là khi mà nghĩ vậy thì ai cũng cứ nghĩ mà làm theo thôi, chứ họ không hiểu đó, là họ cứ nghĩ rằng là văn hóa của người Thái, cho nên người ta cứ làm theo. Phải làm vô là trước khi vô khách sạn là phải gõ 3 tiếng rồi mở cửa, rồi đứng quán bơ một chập rồi mới mình đi vào, rồi đỡ đôi giày phải hướng mũi ngược đi ra. Cho nên là không biết trong đoàn mình thì có một anh mình cũng rất là hiểu về các vấn đề về phong thủy, và thường là không có tin thiếu chuyện này tào lao không, khách sạn sang trọng thế này làm có chuyện gì xảy ra. Thì anh không có tin. Thì cũng là sự ngẫu nhiên thôi. Phòng là khi mà check in các anh chị, thì đến khách sạn xong thì người ta phát rồi, trong đó là có yêu cầu là tổng cộng là có 6 phòng double dành cho cặp gia đình, còn lại là có thể là lấy phòng single là phòng suite. Đó thì trong 6 phòng double đó thì cứ phát tự nhiên thôi, anh nào tới trước rồi lấy trước, chẳng vậy. Thế đưa qua một cái thì anh này nhận, vợ chồng anh này nhận cái phòng đó. Mà khách sạn mà các anh chị, trước khi bàn giao thì các nhân viên mà phục vụ đó, họ phải làm phòng lại hết, xong rồi họ mới giao. Còn có vấn đề thì họ sẽ không giao, họ sẽ báo bên phòng kỹ thuật để sửa. Thì họ test ok hết rồi, họ dọn phòng ok hết, không sao hết. Thì anh này anh bóc cái vô, anh cũng mở cửa kêu, anh đã mở cửa nó kêu tít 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 mấy cái. Anh vô mở cửa xong cái anh kém cái thẻ cái cụp, không có né, không có đúng gì hết. Nó không lên. Mà tất cả mọi người khác thì làm theo thì nó lại lên. Cái này không biết đó là sự trùng hợp hay là cái gì đó, cho nên nó cũng có cái gì đó. Ngày đầu tiên thì mọi người đều không biết, mà cứ vậy. Nhưng mà cứ nghĩ chính bản thân mình này mới chạy qua kêu sao kỳ vậy, hay là mình qua mình coi, hay là có đúc sai không, có đúc sai cái thẻ từ hay không, có chiều ở trong thẻ từ nó có một cái chiều, cái mũi tên nó chỉ hướng chấm xuống. Thế mình kêu có đúc sai hay không mà sao là kỳ vậy. Mình qua mình làm các kiểu của anh chị, đèn nó lên, khoai đèn nó lên. Không biết anh đó nói, anh nghĩ sao. Xong cái thì đèn nó lên, nhân viên phục vụ lên, chỉnh cũng không lên luôn. Lên chỉnh cũng không lên, thế nên mới yêu cầu đổi phòng. Thì đổi cho cái phòng khác để nhân viên phục vụ kiểm tra lại.
Thì sau khi mà vừa nói ok qua một cái phòng khác trống, anh ta vừa vô phòng thì nhân viên đến để kiểm tra lại, thì mở hộp ra thì không thấy gì hết, bình thường. Kém lại cái có bó tay luôn, bó tay luôn, chịu. Bắt đầu mới đó, thì chỉ có mình ảnh là bắt đầu mới có vấn đề. Sau này ảnh kể là ảnh nói thôi tôi biết rồi, tôi biết tôi đã gì đó. Sau khi anh đi về anh kể là tôi biết rồi, tôi biết là tôi tin là có rồi đó, đừng có, tôi tin là các vị có, nên là thôi để tôi an. Thế là ảnh vô mở cửa phòng không có sao hết đó. Thì mình thấy rằng là vậy thì không biết như thế nào, nhưng mà chỉ cái chuyện đó là chuyện đó, mình thấy rằng là như vậy là chính trong đoàn mình dính luôn. Và anh này không biết sao cà khịa anh này sao. Thì hôm sau mình di chuyển xuống phía nam của bờ biển phía Trung, nhưng còn phía bên bờ biển á, của thành phố Pattaya các anh chị, thành phố khá nổi tiếng để mình đi tắm biển, rồi mình thưởng thức cái phố đêm của Pattaya, phố đèn đỏ. Thì cũng nhận phòng, nó cũng cái khách sạn đó, mình nhìn thấy các khách sạn không có, mà cứ cái khách sạn mình vô là mình thấy luôn luôn có vị thần 4 mặt. Mình mới đầu nghi ngờ lạ đó. Rồi trên xe cái anh này anh hướng dẫn viên cũng ba trợn nha, anh cứ muốn nửa cớ sự thật nửa không cớ sự thật. Anh mới nói cái cỡ câu chuyện cũng có vị là vậy. Xong rồi có vị cũng không tin, rồi cũng bị nó phá như vậy, nhưng mà anh không nói gì hết á. Anh không nói có khách sạn nào, nhưng mà anh kêu nếu như bị trường hợp vậy cứ xuống vị thần 4 mặt đó, khấn xin cho được ngủ an lành là lên là được, là ngủ được không sao anh có nói vậy đó. Thì sau khi mà ngày trở về Bangkok lại, cũng vô lại đúng cái khách sạn đó các anh chị, khách sạn khác. Thì cũng chính anh bạn đó lại bị cà khịa nữa các anh chị. Thì cái phòng á, ảnh cứ vô, anh cũng bắt đầu cũng làm nghi thức đó, bắt đầu cũng vô gõ cốc rồi ra, nhưng mà cứ quên, có lần quên cái đỡ mũ dép sai gì. Thế là khi mà tỉnh lại mới giật mình, mới nhớ là quên chỉnh dép vậy đó. Thế là ảnh ra anh thấy cái đèn hành lang tắt. Đèn hành lang tắt, mà đèn hành lang có bao giờ tắt đâu. Và nguyên tắc là đèn hành lang luôn luôn sáng khi mà có khách ở các anh chị. Báo reception ở dưới bộ phận lễ tân, báo bộ phận lễ tân lên, thì anh nói tôi đâu có bao giờ tắt cái đèn tôi mở mà. Thế là anh ta bật lên, anh ta vừa đi vô coi thang máy anh ta tắt. Báo tiếp anh kêu tôi mới vừa lên mở, rất là ấy, anh chính anh lên vừa mới vừa lên mở, nhưng mà đèn lại tắt. Thì anh lên anh thấy nó tắt, vậy anh mở tiếp, thì ảnh vừa quay lưng thì anh thấy nó tắt. Anh mới lại một lần nữa. Cái anh bạn đó anh mới nói, trong khi lúc đó anh bạn biết rồi, kêu rồi tụi tôi không có đến đây để ở thôi, không thấy thì tụi tôi không có quấy phá, thì làm ơn vui lòng để cho tôi yên ổn. Thì anh kia lại mở cái nữa là sáng luôn. Xong cái vô phòng, cái này mới đau rồi, tại cái tội cứ đa nghi cho nên là anh kêu vậy là xong rồi đó. Anh vô tự nhiên sáng nó kho lóc cái phòng khóa, tự nhiên cái phòng ngủ của các anh chị, cái phòng đi toilet ai đâu khó trong, nó có người mới khó trong chứ. Cái người đã mở cửa ra rồi á thì làm sao khó trong được, đúng không? Thì tối mà mở cửa ra mà đâu có đóng cửa lại đâu. Vậy mà sao sáng ngày anh dạy là
cửa đóng mà mở không được, bị khóa trong. Kêu Lễ Tân xuống lên, Lễ Tân bó tay luôn. Thì trong đoàn còn có những người không kể, rồi tới chẳng hạn như cái biển mà mình tắm á, phải đi ra ngoài cái đảo người ta gọi là đảo Phú Cát đó. Cái vượt đảo đó thì mới tắm biển được, nhưng mà cái chỗ mình tắm là buổi chiều không cho tắm, chỉ có cho tắm buổi sáng, đặc biệt là cho tắm buổi sáng không thôi. Thì những người kia mới sợ các anh chị. Trong đoàn mình có du khách của Anh nữa, người khác thấy vậy sợ không dám đi. Còn đoàn mình thì cứ đi mà không biết tại đâu biết đâu. Cứ nói là chỉ được tắm buổi sáng, ô sướng quá, tắm buổi sáng. Trời ơi, nước biển nó lặng phanh luôn các anh chị. Nước biển mà sóng nó vô trong bờ dập cái rào một cái nè, chứ không phải là cách bờ nó mà sóng cao đâu, như Vũng Tàu hay không đâu đó. Nước lăn tăn này vô cái rào một cái nó ập lại, lăn tăn này vô cái rào một cái nó ập lại. Thì như vậy thì đâu có gì đâu, quá sướng, tắm đã tha hồ luôn. Xong chiều tắm xong rồi đi vô rồi các anh chị. Chiều anh trên xe anh hướng dẫn viên bước kể, tại cái ở chỗ đó đó là chiều á, là trên đó có một cái chùa. Cứ khoảng 4 giờ chiều á là các vị sư sẽ thấy các vị sư chèo thuyền ra chỗ cái góc đảo đó, xong rồi đọc kinh, xong rồi rải tro cốt xuống các anh chị. Thấy chưa? Mà từ hồi xưa tới giờ rồi thì không biết cái vùng chỗ đó bao nhiêu linh hồn, cho nên chỗ đó rất nhiều thứ, rất nhiều người bị, cho nên chỗ đó mình mới để ý. Khi mình quay cái video mình không để ý các anh chị, mình quay hết xong rồi khi mình về mình coi lại video mới thấy ở chỗ đó có những cái miếu, người ta lập miếu rất là nhiều, rất là nhiều. Lúc đó mới thấy. Ôi trời, vậy mà sáng ngày mình không biết, đó mình không biết. Anh ta nói là chớ đi tắm chiều, 14 giờ chiều là đừng có nên tắm. Nó không biết đâu. Rồi bây giờ khách sạn thì cũng phải dạy các anh chị. Trong đoàn thì có người thì nghe cứ nước chảy, mà tưởng là nước chảy mà vô thì không thấy, bồi khô ráo, mà cứ ra là nghe nước chảy. Có những người cũng không được, thì cứ nghe nước chảy rồi ra tôi giải rồi cứ vô. Thì đó là những cái mà kinh nghiệm khi đi tour mới biết được. Khi đi tour mới biết được là khi mà các anh chị đến khách sạn nào mà không thấy thằng bốn mặt á, thì có thể là khách sạn đó, nhưng mà chắc giá nó cũng chát lắm rồi, giá nó cũng rất là chát. Còn mà những khách sạn nào mà cứ rẻ, khách sạn chuẩn 3-4 sao mà lại giá rẻ, thì phải chuẩn bị các cái nghi thức đó nha. Nhớ nha, là nhận phòng rồi thì trước tiên phải gõ cửa. Cái thẻ mà tích vô cái là mở cửa rồi, nhưng đừng chưa vội mở nha các anh chị, phải gõ 3 cái xong mới mở cửa đứng né qua một bên đó, xong rồi chút xíu rồi mới đi vào. Và lưu ý là xách cái đôi dép hướng ra, đôi giày của mình hướng cái mũi ra. Khi mở cửa ra là khi mà người ta nói có cái hướng ra, có nghĩa là đã có người chuẩn bị. Chừng nào mà không thấy thì gọi là cái hướng đó là nghĩa là hướng không cho đi vô. Còn nếu mà đỡ cái dấu chân đi vô là cái hướng đó cho phép là đi vào hướng đó. Cho nên là phải xách đôi dép ngược trở lại trước cái cửa. Nghe tới đây là hứa hoài rồi. Còn rất có nhiều cái liên quan tới đời sống tâm linh của người Thái, chẳng hạn như bùa ngải, rồi liên quan tới cô Mang Thông gì đó, thì sau này mình sẽ chia sẻ với các anh chị liên quan tới các vấn đề đó. Rồi trong cho
Chopaya, đúng không? Chotaya gì đó. Chopaya Thaya là dòng sông là của những linh hồn người chết. Người ta quan niệm những chú cá đó là một linh hồn, bởi vì người chết ở Bangkok các anh chị là họ rải tro cốt, khi họ thiêu xong là sẽ rải tro cốt trên dòng sông Chopaya đó. Mình đã đến đó để cho các ăn hoặc các anh chị. Cho nên, và đương nhiên trên dòng sông này rất là to, rất là rộng, rất là lớn, dòng cá da trơn rất nhiều, nhưng mà không bao giờ thấy một hình ảnh người câu cá các anh chị, không bao giờ luôn, không bao giờ thấy một hình ảnh người câu cá. Mặc dù có thể là người dân Thái ở khu vực đó có thể là không giàu, nhưng mà không thấy họ câu cá, tuyệt đối. Chứ không phải như dòng kênh Nhiêu Lộc, kênh Nhiêu Lộc ở Sài Gòn rồi các anh chị, cá mà dòng sông mà thả xuống cá chết mà vẫn có người câu. Còn ở đây cá con bự dơi nè, thả bánh mì xuống hả, nó bu lại hỏng ăn đó. Và đương nhiên tuyệt đối không thấy người câu cá. Vậy là anh chị biết lý do vì sao rồi. Người ta rất tin, người ta quan niệm rằng là mỗi con cá, người ta tin rằng mỗi con cá là một linh hồn các anh chị. Cho nên không có vụ câu cá, không có thấy vụ câu cá ở dòng sông đó. Không biết dòng sông khác thì sao, nhưng không thấy vụ câu cá ở dòng sông đó, chỉ có tàu thuyền du lịch. Rồi mình mới vừa chia sẻ đến các anh chị một trong những cái mà điểm nét đặc trưng mà mình thấy được trong chuyến đi tour du lịch Thái Lan vừa rồi. Chẳng hạn như là không đi thôi khách sạn phải biết những khách sạn nào có những cái vấn đề tâm linh, những khách sạn nào các anh chị phải tuân thủ theo cái văn hóa mà cái người mà hướng dẫn đã chia sẻ. Cảm ơn các anh chị rất nhiều. Hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo của Phú Huy trên kênh Hello Sài Gòn. Xin chào.